Khi nói về những chiếc xe lạ nhất trên thế giới, nhiều người sẽ nghĩ ngay đến những chiếc siêu xe gầm rú trên đường đua. Có người lại nghĩ đến chiếc xe của Tổng thống Mỹ. Thế nhưng, có một chiếc xe lại mang hình dáng không giống ai. Nó đi ngược lại quy tắc thiết kế ô tô thông thường. Đó chính là chiếc xe của Giáo hoàng. Sự kỳ lạ của chiếc xe này không nằm ở chỗ nó chạy nhanh bao nhiêu. Nó cũng không được sinh ra để leo đèo, lội suối. Chiếc xe này mang một nhiệm vụ vô cùng khó khăn. Nó phải bảo vệ an toàn tuyệt đối cho người đứng đầu Vatican. Tuy nhiên, nó lại không được phép che giấu người đó đi. Đức Giáo hoàng phải được nhìn thấy rõ ràng bởi hàng trăm ngàn người đang đứng hai bên đường. Giải bài toán vừa bảo vệ chặt chẽ, vừa phô bày rõ ràng là lý do cỗ xe này trở nên đặc biệt nhất hành tinh. Nhiều thập kỷ trước, những chuyến đi thăm của Giáo hoàng rất đơn giản. Thời xưa, các ngài thường được khiêng trên một chiếc kiệu gỗ gọi là sedia gestatoria. Khi ô tô bắt đầu phổ biến, Giáo hoàng chuyển sang dùng xe ô tô. Đó thường là những chiếc xe mui trần sang trọng của các hãng lớn. Mọi thứ rất cởi mở, không có lớp kính chống đạn nào che chắn, không có những biện pháp an ninh gắt gao. Mọi người có thể tiến đến rất gần cỗ xe. Nhưng rồi một buổi chiều tháng 5 năm 1981 đã làm thay đổi tất cả. Khi đó, Giáo hoàng John Paul đệ nhị đang ngồi trên một chiếc xe mui trần đi vòng quanh quảng trường Saint Peter. Bất ngờ những tiếng súng chát chúa vang lên. Giáo hoàng đã bị trọng thương. Cả thế giới bàng hoàng. Lực lượng an ninh của Vatican nhận ra rằng thời kỳ của những chiếc xe mui trần không che chắn đã kết thúc. Từ khoảnh khắc đó, xe của Giáo hoàng chính thức bước sang một trang mới. Nó không còn là một chiếc xe diễu hành đơn thuần nữa, nó phải tiến hóa thành một pháo đài di động, nơi sự an toàn được đặt lên hàng đầu. Khi chiếc xe lăn bánh trên đường phố, mọi ánh mắt đều đổ dồn vào phần đuôi xe. Ở đó có một khối kính nhô cao, lấp lánh rực rỡ dưới ánh nắng. Thế nhưng đằng sau vẻ ngoài mỏng manh trong suốt đó lại là một kiệt tác về kỹ thuật bảo vệ. Khối kính này không phải kính cường lực bình thường mà chúng ta hay thấy trên xe ô tô hay cửa kính các tòa nhà. Nó là ranh giới sống còn giữa sự an toàn tuyệt đối và những nguy hiểm rình rập. Khi chế tạo xe cho các nguyên thủ quốc gia, các kỹ sư thường dùng những tấm thép dày cộp để bọc kín mít từ đầu đến chân. Nhưng với xe Giáo hoàng, họ phải đối mặt với một bài toán hóc búa hơn rất nhiều. Nếu dùng thép bọc kín, chiếc xe sẽ biến thành một cỗ xe tăng lạnh lẽo. Người dân đứng chờ hàng giờ đồng hồ hai bên đường sẽ không thể nhìn thấy vị lãnh đạo tinh thần của mình. Đây là điều tối kỵ trong các chuyến công du. Vì vậy, các nhà thiết kế buộc phải tìm những loại vật liệu tàng hình nhưng lại phải cứng như thép. Câu trả lời chính là một loại nhựa tổng hợp đặc biệt có tên là polycarbonate. Để chế tạo lồng kính này, người ta không dùng một tấm kính đơn lẻ. Họ phải ép chặt nhiều lớp kính thủy tinh và các màng nhựa polycarbonate lại với nhau bằng công nghệ cao. Kết quả tạo ra một bức tường trong suốt dày tới gần 8 phân. Độ trong suốt của nó tuyệt vời đến mức, dù dày như vậy, hình ảnh Giáo hoàng nhìn từ bên ngoài không bị méo mó hay mờ đục. Đổi lại sự trong suốt đó, sức mạnh của khối kính thật đáng kinh ngạc. Khi một viên đạn súng trường tự động tốc độ cao găm vào, lớp kính này không vỡ vụn hay xuyên thủng. Thay vào đó, nó hoạt động như một chiếc lưới cao su dẻo dai. Kính hấp thụ toàn bộ lực bắn, làm bẹp đầu đạn và phân tán lực va đập rộng ra xung quanh. Nó giữ chặt viên đạn ở bên trong lớp nhựa để bảo vệ hoàn toàn người đứng phía sau. Kính thậm chí có thể chịu được sức ép khổng lồ và những mảnh văng sắc lẹm từ các vụ nổ bom nhỏ ở cự ly rất gần. Nhờ lớp giáp tàng hình này, Giáo hoàng có một không gian an toàn tuyệt đối nhưng không hề có cảm giác bị nhốt trong một cái hộp. Ngài vẫn có thể mỉm cười, vẫy tay và ban phước. Để kết nối với bên ngoài, xe trang bị hệ thống loa và micro siêu nhạy. Giáo hoàng vẫn nghe thấy rõ tiếng hò reo của đám đông và giọng nói của ngài cũng được truyền ra một cách ấm áp nhất. Mặc dù an toàn là vậy, nhưng việc đặt một người vào trong một khu vực đó đóng kín hoàn toàn lại sinh ra một loạt những rắc rối. Vấn đề đầu tiên và khủng khiếp nhất chính là nhiệt độ. Bạn hãy thử tưởng tượng cảm giác đỗ một chiếc xe ô tô ngoài trời nắng gắt vào mùa hè, rồi ngồi vào trong và đóng kín mọi cánh cửa. Chiếc lồng kính của Giáo hoàng cũng hoạt động giống hệt như một hiệu ứng nhạc kính thu nhỏ. Dưới ánh nắng chói chang, đặc biệt ở các quốc gia nhiệt đới, nhiệt độ bên trong lồng kính có thể tăng vọt lên mức nguy hiểm chỉ trong vài phút. Hơi nóng hầm hập cộng với lớp kính dày bưng có thể khiến người bên trong ngạt thở hoặc ngất xỉu vì sốc nhiệt. Nhưng đó chưa phải là mối lo ngại lớn nhất. Lực lượng an ninh Vatican luôn phải chuẩn bị cho những kịch bản tồi tệ nhất. Chuyện gì sẽ xảy ra nếu chiếc xe không may bị tấn công bằng đạn súng? Hơn nữa, lại bị tấn công bằng khí độc hay vũ khí hóa học. Khói mù mịt hoặc khí ga có thể bay lơ lửng bên ngoài cỗ xe. Để đối phó với điều này, bên dưới chiếc lồng kính được tích hợp một hệ thống duy trì sự sống cực kỳ hiện đại. Hệ thống này bao gồm một dàn điều hòa không khí có công suất khổng lồ, hoạt động liên tục nhưng rất êm ái để không gây ra tiếng ồn. Nó làm mát siêu nhanh, đánh bay hiệu ứng nhà kính để giữ cho nhiệt độ luôn ở mức mát mẻ nhất. Quan trọng hơn, hệ thống thông gió này đi kèm với các bộ lọc không khí đa tầng chuyên dụng, giống hệt loại dùng trong xe tăng hay đồ bảo hộ chống độc của quân đội. Nó có khả năng lọc sạch hạt bụi, vi khuẩn và vô hiệu hóa ngay lập tức các loại khí ga, hóa chất độc hại.
Hơn thế nữa, hệ thống đã liên tục bơm không khí vào trong để tạo ra áp suất dương bên trong buồng kính. Hiểu đơn giản là áp suất không khí bên trong xe luôn cao hơn bên ngoài. Do đó không khí chỉ có thể thổi từ trong ra ngoài qua các khe kẽ siêu nhỏ, hoàn toàn ngăn chặn mọi luồng khí độc lọt ngược vào trong xe. Trong tình huống xấu nhất, khi không khí bên ngoài hoàn toàn bị ô nhiễm và không thể lọc được nữa, hệ thống sẽ tự động đóng kín toàn bộ. Lúc này dưỡng khí oxy sẽ được cung cấp từ các bình oxy khẩn cấp được giấu an toàn dưới gầm xe. Nhờ hệ thống tinh vi này, Giáo Hoàng luôn có một bầu không khí tinh khiết và mát mẻ để hít thở, bình thản vượt qua mọi nguy hiểm bủa vây ở bên ngoài cỗ xe. Việc lắp đặt một khối kính khổng lồ cùng hệ thống thép gia cố dưới gầm xe khiến trọng lượng của chiếc xe tăng lên chóng mặt. Một chiếc xe Giáo Hoàng có thể nặng hơn xe bình thường đến vài tấn. Trọng lượng quá nặng đặt ra một thử thách lớn cho hệ thống máy móc bên trong. Khung gầm và hệ thống giảm xóc của xe phải được làm lại hoàn toàn. Nếu không, xe sẽ bị nghiêng lệch, xóc nảy hoặc thậm chí là lật nhào khi ôm cua. Nhờ sự điều chỉnh này, xe luôn giữ được độ cân bằng hoàn hảo, giúp Giáo Hoàng đứng vững vẫy tay mà không bị rung lắc. Một nghịch lý thú vị nữa đó chính là tốc độ ở chiếc xe. Xe sở hữu động cơ cực mạnh nhưng phần lớn cuộc đời chỉ để bò trên đường. Trong các cuộc diễu hành, xe chỉ chạy với vận tốc khoảng 10 đến 15 km/h. Việc bắt một động cơ cỡ lớn phải chạy ở tốc độ rùa bò trong suốt nhiều giờ liền là một điều vô cùng khắc nghiệt. Máy xe rất dễ bị quá nhiệt và bốc khói. Do đó các kỹ sư đã phải thiết kế hệ thống tản nhiệt đặc biệt giúp cỗ xe luôn mát mẻ dù phải nhích từng mét trên đường dải nhựa nóng bỏng. Tất nhiên, trong trường hợp khẩn cấp, chiếc xe này không hề chậm chạp. Động cơ được tinh chỉnh để có thể bứt tốc mạnh mẽ bất kỳ lúc nào. 4 bánh xe được trang bị loại lốp đặc biệt có lõi thép bên trong. Ngay cả khi kẻ xấu bắn thủng nát bét cả 4 quả lốp, chiếc xe vẫn không bị xẹp xuống. Nó vẫn có thể lao đi vun vút với tốc độ hơn 100 km/h để nhanh chóng đưa Giáo Hoàng thoát khỏi khu vực nguy hiểm. Có một điều rất đặc biệt, đó là xe Giáo Hoàng không bao giờ có một kiểu cố định. Hình dáng của chiếc xe phụ thuộc rất nhiều vào tính cách của từng vị Giáo Hoàng. Mỗi vị lại chọn cho mình một cách xuất hiện khác nhau. Dưới thời của Giáo Hoàng Benedict XVI, người ta thấy những chiếc xe Mercedes-Benz to lớn, bọc thép kiên cố. Cỗ xe toát lên vẻ uy nghi, trang trọng và an ninh được thắt chặt ở mức tối đa. Mọi thứ đều bóng bẩy, hoàn hảo và tuân theo những tiêu chuẩn bảo vệ nghiêm ngặt nhất. Thế nhưng, khi Giáo Hoàng Francis lên ngôi, ông đã mang đến một làn gió hoàn toàn mới. Nổi tiếng là một người giản dị và luôn muốn gần gũi với người dân, ông thường xuyên phá vỡ các quy tắc an ninh cứng nhắc. Ông không thích ngồi trong những chiếc xe bọc thép đắt tiền. Ông thường xuyên yêu cầu tháo bỏ lồng kính chống đạn để có thể trực tiếp chạm tay vào người dân. Thay vì những thương hiệu xa xỉ, Giáo Hoàng Francis chọn những chiếc xe bình dân, thậm chí là những chiếc xe bán tải đơn giản được cải tạo lại phần thùng phía sau. Với ông, sự kết nối chân thành với con người quan trọng hơn những lớp kính bảo vệ dày cộp. Gần đây nhất, bắt kịp với xu hướng bảo vệ môi trường của thế giới, xe Giáo Hoàng cũng đang dần được xanh hóa. Các hãng xe bắt đầu thiết kế những chiếc xe chạy hoàn toàn bằng điện hoặc bằng nhiên liệu hydro không xả khí thải. Dù thay đổi từ động cơ xăng sang động cơ điện, từ xe sang trọng sang xe bình dân, sứ mệnh của chiếc xe vẫn không đổi. Nhìn lại chặng đường dài, xe của Giáo Hoàng thực sự là một cỗ máy chứa đựng đầy những mâu thuẫn thú vị. Nó là sự kết hợp giữa những công nghệ bảo vệ lạnh lùng, tối tân với mong muốn được tỏa ra sự ấm áp, gần gũi thương yêu của tôn giáo. Dù ở hình dáng nào, lăn bánh ở quốc gia nào, cỗ xe ấy vẫn luôn làm tốt nhiệm vụ của mình, chở niềm tin đi muôn nơi một cách an toàn nhất. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Giờ thì xin được nói lời chào. Tạm biệt.